Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 223, sau khi Thạch Hạo ra tay, anh ấy đã liền đập cho cái tên Vũ Vô Địch một trận như tử rồi đạp hắn ta xuống dưới chân mình. Cứ thế, Vũ Vô Địch với bản thể là Cửu U Ngao như một con cún nhỏ gào thét trong đau đớn cùng sự phẫn nộ đến cùng cực. Mặc dù Thạch Hạo rất muốn kết liễu tên này, thế nhưng mấy vị trưởng lão đã sớm truyền âm dặn dò anh ấy tránh làm lớn chuyện. Cuối cùng, Thạch Hạo xúc một phát, Cửu U Ngao liền bắn bay ra xa và rớt xuống đài. Đồng thời vào lúc đó, mấy vị trưởng lão của Tiên viện và Thánh viện cũng ra ngoài. Thấy người của mình thắng lợi, trưởng lão của Thư viện Tiên Thần không khỏi đắc ý. Còn Cửu U Ngao, sau khi bị Thạch Hạo sút bay, luân hồi cũng không thể làm ảnh hưởng tới nó nữa. Thân hình lại trở về hình dáng to lớn, cuối cùng hóa thành hình người như ban đầu, rồi vội vàng lên thuyền trở về Tiên viện. Đến đây, cái tên Tiểu Thiên Vương liền giữ lời hứa nói Thạch Hạo hãy giữ lại giáp trụ. Thế nhưng, đợi hắn khi dung hợp thành công với đạo chủng trở thành nhân vật cấp giáo chủ thì hắn nhất định sẽ quay lại. Đồng thời vào lúc đó phía xa lại không có ít người của Tiên viện và Thánh viện muốn khiêu chiến Thạch Hạo, và đáp lại bọn họ, Thạch Hạo cũng chẳng để ý, kẻ nào tới anh ấy chiến với kẻ đó. Bởi vậy mà rất nhanh, cái tên Kim Vũ to mồm lao lên. Đến lúc này, hắn vẫn muốn thay đại ca của hắn trừng trị kẻ bắt nạt đại tẩu là Vương Hy. Đáng tiếc, tên Kim Vũ người của Thánh viện này quá yếu, không phải là đối thủ của Thạch Hạo. Bởi vậy mà giao chiến một hồi, hắn ta đã thua cuộc. Sau khắc đó phía xa, nhìn Thạch Hạo uy phong như vậy, Vương Hy cũng phải có chút động tâm, ánh mắt cứ nhìn chằm chằm vào anh ấy. Cùng lúc đó thì ở trên thuyền, cái tên Tào Vũ Sinh thấy huynh đệ của mình một đường quét ngang toàn bộ địch nhân thì huênh hoang nói: "Thế nào hả? Tiên viện với Thánh viện gì chứ? Các ngươi không thấy xấu hổ sao? Hoang chính là huynh đệ của ta đó biết chưa?" Ở bên cạnh, mấy người bé thỏ cũng vui mừng ra mặt, ngay cả con kỳ lân con nó cũng thừa dịp mà vênh mặt lên vô cùng đắc ý. Cứ thế, ở giữa khoảng sân rộng lớn, mấy người thanh y đứng hiên ngang trước đám người của Thánh viện và Tiên viện. Còn Thạch Hạo nhìn mấy người kia, anh ấy dõng dạc hô lớn hỏi: "Còn ai muốn lên đài nữa không?" Đáp lại câu hỏi ấy, tất cả đều im lặng. Bởi vậy mà cuộc chiến này, Thư viện Tiên Thần giành chiến thắng. Tuy nhiên, cũng vì chuyện này, hai viện còn lại rất khao khát những hạt giống tới từ Thư viện Thiên Thần. Khi bọn họ phát hiện ra còn vài nhân vật có thể ngang ngửa Thạch Hạo thì không khỏi vui mừng. Hai bên lập tức để tâm tới Thập Quan Vương và Trích Tiên. Phía xa, Thạch Hạo sau khi bạo phát uy phong thân hình mới chậm rãi đi xuống và tiến về phía đám người Tào Vũ Sinh. Ngay lập tức, tên mập liền tiến tới vỗ vào vai của Thạch Hạo, kêu một tiếng huynh đệ tốt. Bên cạnh, mọi người vẻ mặt cũng vô cùng rạng rỡ. Cùng lúc đó, mấy người của Tiên viện và Thánh viện đã ở trên cây cầu để trở về, ánh mắt tất cả cũng dõi theo Thạch Hạo. Còn phía dưới, bây giờ tất cả thiên tài đã tập trung, bây giờ chính là lúc bọn họ chọn lựa Thánh viện hay Tiên viện để làm nơi tu luyện cho mình. Và tất nhiên, nhân vật chính là Thạch Hạo thì được Tiên viện và Thánh viện mời chào vô cùng nhiệt tình, cứ cái gì tốt đều được họ đề xuất. Cuối cùng, Thập Quan Vương, Trích Tiên, Lục Đà tiến vào Tiên viện, Ninh Xuyên cùng Vương Hy tiến vào Thánh viện. Chỉ còn Thạch Hạo, sau khi Thánh viện và Tiên viện không đáp ứng cho anh ấy những gì tốt nhất mà mình cần, ngược lại, nhị trưởng lão của Thư viện Thiên Thần lại nói với Thạch Hạo hãy cứ ở lại, họ sẽ giúp anh ấy vững chắc căn cơ đại đạo. Nghe được lời này, không chần chừ, Thạch Hạo liền quyết định sẽ ở lại Thư viện Thiên Thần. Đáp lại, hai viện kia cũng không thể làm gì. Cuối cùng, một người tiết lộ, vài năm nữa thì sẽ có một vùng thiên thổ mở ra, thiên tài ba viện sẽ vào trong đó gặp nhau, đến lúc ấy quyết định sau cũng được. Cứ như vậy, cuộc tuyển chọn đến đây là chấm dứt. Thời gian qua đi, không lâu sau, Thạch Hạo bây giờ đã ở bên trong Tử Trúc Lâm, một mảnh không gian có chút kỳ lạ. Khi anh ấy vừa đi tới thì chỉ thấy đại trưởng lão đang ngồi câu cá, cảm ứng được Thạch Hạo tiến lại gần, vị lão nhân kia liền lên tiếng nói: "Ta cho ngươi 10 ngày cẩn thận suy nghĩ lại con đường trong tương lai, sau khi nghĩ kỹ thì tới tìm ta." Nghe vậy, Thạch Hạo liền xoay người rồi tìm một tảng đá sau đó ngồi xuống. Xong xuôi, anh ấy liền lấy ra từng món pháp bảo và suy nghĩ. Cứ thế, từng sợi dây kết nối của Thạch Hạo và từng món pháp bảo tỏa sáng giữa khoảng không yên lặng của Tử Trúc Lâm. Một hồi lâu sau, chỉ thấy Thạch Hạo đã đi tới chỗ đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính một lần nữa. Ngay lập tức, anh ấy nói với vị tiền bối này, quyết định của mình, bất kể là cổ pháp hay kim thế pháp, anh ấy cũng đều muốn học. Đáp lại, đại trưởng lão chỉ cười thầm, khen Thạch Hạo có chí lớn. Thế nhưng, để tu cổ pháp cần có một hạt đạo chủng vô thượng. Nghe vậy, Thạch Hạo liền lấy ra một hạt giống màu vàng cho đại trưởng lão xem. Thấy thế, đại trưởng lão gật đầu, ông liền truyền cho Thạch Hạo đạo pháp để hỗ trợ anh ấy dung nhập hạt giống kia vào cơ thể. Cứ thế, hai người trò chuyện rất nhiều, bàn đạo xong xuôi, không lâu sau, Thạch Hạo đã liền đi tới một nơi khác để bắt đầu quá trình tu luyện của mình. Đầu tiên, anh ấy đi tới một ngọn núi để lấy một thứ, đó chính là Ích Tà Thần Trúc, nơi đó vô cùng kỳ dị, lôi điện không ngừng vây quanh. Tiếp theo, Thạch Hạo lại đến một sơn cốc, ở nơi đó anh ấy phải lấy được Hoàng Tuyền Quả. Thế nhưng, cả hai nơi này Thạch Hạo lại không thể dễ dàng lấy được. Không biết liệu rằng anh ấy có thành công không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!